cập nhật diễn biến liên quan đến cuộc xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Ông Putin thay đổi các ưu tiên sản xuất vũ khí do tình hình mặt trận ở Ukraine. Giao tranh ác liệt ở Donetsk, hỏa lực Nga tiếp tục dội xuống nhiều khu vực ở Ukraine. Moscow nói Kiev quyết tâm đẩy xung đột leo thang hơn nữa. Quân đội Ukraine được cho là chuẩn bị huy động cư dân Kherson nhập ngũ. Cựu lãnh đạo Ukraine vô tình tiết lộ kế hoạch xây dựng quân đội theo chuẩn NATO của Kiev. Một số tin tức đáng chú ý, Ấn Độ tổ chức tập trận hàng hải lớn nhất từ trước đến nay. Nhiều nhân viên Twitter nghỉ việc sau tối hậu thư của Elon Musk. Trung Quốc mở rộng triển khai vaccine COVID-19 dạng hit trên toàn quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, mặt trận ở Đông Âu vẫn đang đỏ lửa. Tổng thống Nga Vladimir Putin được cho là phải sắp lại thứ tự ưu tiên của các dự án phát triển vũ khí dài hạn để tập trung sản xuất nguồn khí tài trang bị cho đội quân tham chiến ở Ukraine. Sự thay đổi trên xảy ra sau thời gian dài nên công nghiệp quốc phòng Nga bị ảnh hưởng nặng nề bởi các lệnh trừng phạt do phương Tây dẫn đầu. Theo Newsweek hôm 10 tháng 11, trang web của Điện Kremlin tiết lộ, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin và Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã được giao nhiệm vụ đáp ứng mọi nhu cầu của lực lượng vũ trang Nga. Đến ngày 14 tháng 11, ông Mishustin và ông Shoigu nhận lệnh vạch ra kế hoạch cải thiện chất lượng vũ khí cấp cho quân đội trong chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Một nguồn tin của Bộ Quốc phòng Nga nói với tờ Vedomosti rằng đơn đặt hàng khí tài đang được triển khai dựa trên nhu cầu thực sự của quân đội, chứ không phải chương trình vũ khí nhà nước Nga SAP. Được biết, SAP là kế hoạch mua sắm quân sự được đưa ra vào năm 2018, dự kiến kéo dài đến năm 2027, trị giá khoảng 300 tỷ đô la Mỹ. Chương trình có mục tiêu hiện đại hóa tên lửa chống hạm, hệ thống tác chiến điện tử và phòng không, phát triển xe tăng T-14 Asmata tiên tiến. Tuy nhiên, dự án này đã bị đình trệ. Nga cũng trì hoãn sản xuất hàng nghìn trực thăng. Trong khi đó, Newsweek chỉ ra quân đội Nga tham chiến ở Ukraine với các khí tài cũ và bị cạn kiệt kho tên lửa, có độ chính xác cao. Theo trang Vedomosti, các hạng mục của SAP đã bị đình chỉ để Nga tập trung đáp ứng nhu cầu của quân đội tham chiến ở Ukraine. Ông Stephen Horrell, thành viên Trung tâm Phân tích Chính sách châu Âu, nói rằng chương trình SAP được triển khai nhằm cung cấp thiết bị cải tiến, nhưng rõ ràng nó không đem lại kết quả như mong đợi, chưa thể đem lại cho Nga thắng lợi mà họ muốn ở Ukraine. Theo Newsweek, hồi tháng 10, Ukraine nói rằng Nga đã sử dụng hết 2/3 số tên lửa hiện đại nhất của mình. Nguồn cung tên lửa tầm ngắn Iskander và tên lửa tấn công mặt đất Khalid đang cạn kiệt. Các biện pháp trừng phạt được áp đặt trong suốt cuộc giao tranh đã khiến Nga vật lộn để có được chất bán dẫn và chip cần thiết để sản xuất vũ khí tối tân. Thứ trưởng Bộ Tài chính Hoa Kỳ Wally Anderyomo bình luận, các biện pháp trừng phạt toàn cầu mà Hoa Kỳ dẫn đầu đã khiến tổ hợp công nghiệp quân sự Nga không thể sản xuất và bảo trì các thiết bị quan trọng cho chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Điều này buộc Moscow phải thay đổi, ưu tiên trang bị khí tài cần thiết cho quân đội ở tiền tuyến, thay vì sản xuất vũ khí tiên tiến. Ở mặt trận Đông Âu, quân đội Ukraine cho biết tên lửa và đạn pháo của Nga tiếp tục dội xuống nhiều khu vực, trong khi giao tranh ác liệt vẫn tiếp diễn ở vùng Donetsk. Moscow được cho là đã nã pháo vào Bakhmut và thị trấn Soledar gần đó, theo Sky News đưa tin. Phía Kiev cho biết hỏa lực Nga cũng dội xuống thành phố Balaklia ở vùng Đông Bắc Kharkiv, nơi Ukraine đã giành lại hồi tháng 9, và thành phố Nikopol ở bờ đối diện của hồ chứa Kakhovka, cũng như nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Donetsk được cho là khu vực đang chứng kiến trận giao tranh ác liệt nhất từ khi xung đột nổ ra. Lực lượng Nga rút khỏi thành phố Kherson đang được tăng cường tại đây. Hiện những tin tức liên quan đến cuộc xung đột ở Ukraine chưa thể được kiểm chứng độc lập. TASS đưa tin, trong một cuộc họp báo hôm 17 tháng 11, Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Ivan Nechaev nói rằng Kiev đang chú tâm leo thang xung đột, chứ không muốn chấm dứt các hoạt động quân sự hay ký kết thỏa thuận ngừng bắn. Cụ thể, ông Nechaev nói, giới lãnh đạo Ukraine đang thể hiện thái độ hoàn toàn hiếu chiến. Họ không hề đề cập đến việc ngừng bắn. Kiev đang chuẩn bị các bước leo thang xung đột. Nhà ngoại giao Nga nói rằng Ukraine ngày càng hung hăng trong lời nói.
Phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra vào ngày 15 tháng 11, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã thể hiện tư tưởng bài Nga thường thấy. Ông ta đưa ra danh sách mà Kiev nghĩ là giải pháp hòa bình, trong khi nó lại xa rời thực tế. Ông Nechayev nhấn mạnh. Phó phát ngôn viên nói, ông ấy cố tình phớt lờ vấn đề đàm phán. Rõ ràng điều này cho thấy Kiev muốn chiến đấu đến cùng. Nhà ngoại giao Nga còn chia sẻ, theo ông, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Ukraine, Valery Zaluzhny, thậm chí còn có lập trường cứng rắn hơn, vì ông Zaluzhny bác bỏ mọi ý tưởng về đàm phán hoặc thỏa hiệp. Hôm 17 tháng 11, một nguồn tin của hãng thông tấn Nga TASS chia sẻ, các lực lượng vũ trang Ukraine đang chuẩn bị huy động tất cả công dân trong độ tuổi nhập ngũ ở Kherson. Nguồn tin cho biết, theo thông tin nhận được từ các nguồn tin thuộc lực lượng vũ trang Ukraine, các lệnh huy động công dân trong độ tuổi nhập ngũ sắp sửa được triển khai ở khu vực bờ phải sông Dnipro thuộc Kherson. Theo nguồn tin của TASS, quân đội Ukraine cho rằng không ít cư dân ở nhiều vùng khác nhau, bao gồm cả Kiev và vùng Kherson, đã trốn quân dịch. Được biết, hôm 9 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu đã chấp thuận đề xuất của chỉ huy chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine, tướng Sergei Surovikin, về việc rút quân ở vùng Kherson từ hữu ngạn sông Dnipro sang tả ngạn. Ông Surovikin nhấn mạnh quân đội Nga đã đẩy lùi thành công mọi cuộc tấn công của Ukraine. Quyết định di chuyển quân là để tránh nguy cơ bị cô lập, trong trường hợp Kiev tấn công nhà máy thủy điện Kakhovka và gây ngập lụt ở khu vực này. Chỉ huy Surovikin nói tất cả dân thường ở Kherson đều muốn rời đi. Hơn 115.000 người đã được sơ tán khỏi hữu ngạn sông Dnipro. Hiện những tin tức liên quan đến xung đột ở Đông Âu chưa thể được kiểm chứng độc lập. Theo ghi nhận của Reuters vào hôm 17 tháng 11, quảng trường trung tâm của Kherson trở nên rộn ràng với những hoạt động viện trợ nhân đạo. Người dân vẫn đang vui mừng khôn xiết khi Ukraine giành lại quyền kiểm soát thành phố. Dù vậy thì nhiều người chia sẻ, xen lẫn niềm vui là nỗi lo về một tương lai bất định. Hàng trăm người dân Kherson đang xếp hàng chờ được viện trợ nhân đạo, dù họ không biết mình sẽ nhận được những gì. Một số người chia sẻ, họ đã chờ hàng giờ đồng hồ. Bà Olga Mechirikova cùng chồng là ông Iho cũng xếp hàng đợi tới lượt. Chia sẻ với Reuters, ông Iho chỉ tay về phía bờ đông của sông Dnipro và nói rằng giao tranh vẫn chưa có dấu hiệu kết thúc. Ở bờ sông đó, lực lượng Nga đang tập trung binh lực, ở bên này họ đang hội quân, chúng tôi kẹt ở giữa. Tôi e rằng số phận của Kherson sẽ kết thúc giống như Mariupol. Được biết, thành phố cảng Mariupol ở biển Azov đã oàn mình trong các cuộc giao tranh ác liệt trước khi nằm dưới sự kiểm soát của Nga hồi tháng 5. Bà Anadia Vostobornik, 62 tuổi, ngồi trên xe lăn, nắm chặt gói tạ giấy dùng một lần, vừa được phát, dầu dĩ kể lại. Quân đội Nga đã bắt con trai bà, một cựu quân nhân tên là Oleksky, 28 tuổi. Bây giờ con tôi đang ở đâu, tôi không biết. Tôi sẽ đi đến tận cùng thế giới để tìm nó. Nó là con trai duy nhất của tôi. Trước đó, nó luôn bên cạnh tôi. Vậy mà bây giờ, bà rơi nước mắt. Ở diễn biến khác, theo Politico, trong 2 ngày qua, các quan chức Mỹ đã kêu gọi lãnh đạo các nước châu Âu và quan chức Ukraine cẩn trọng khi đưa ra các bình luận liên quan đến vụ tên lửa rơi vào lãnh thổ Ba Lan. Theo Politico, trong hàng loạt cuộc điện đàm, các quan chức Mỹ đã yêu cầu các đồng minh NATO kiềm chế, tránh đưa ra những tuyên bố chắc chắn, cho đến khi Ba Lan hoàn thành cuộc điều tra liên quan đến vụ việc. Theo tờ báo, Kiev không muốn chịu trách nhiệm về những gì đã xảy ra. Mỹ đã phải yêu cầu nước này phối hợp chặt chẽ hơn trước khi đưa ra các bình luận công khai về vụ việc. Động thái của Washington được đưa ra sau khi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky liên tục khẳng định tên lửa rơi ở Ba Lan không phải của Ukraine. Trước đó, vào hôm 15 tháng 11, một tên lửa đã rơi xuống làng Privoro ở phía đông Ba Lan, khiến 2 người thiệt mạng. Khu vực này gần biên giới với Ukraine. Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda cho biết đây không phải là một cuộc tấn công có chủ ý nhằm vào Ba Lan. Wassad nói rằng tên lửa rơi vào lãnh thổ có thể là S-300, được sản xuất vào những năm 1970 và do lực lượng phòng không Ukraine sử dụng. Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga đã nhấn mạnh Moscow không tấn công bất cứ mục tiêu nào gần biên giới Ukraine, Ba Lan. Hình ảnh các mảnh vỡ cho thấy chúng không liên quan gì đến tên lửa của Nga. Ở một diễn biến khác, thưa quý vị, cựu Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko được cho là đã vô tình tiết lộ Hiệp ước Hòa bình Minsk chỉ là một mánh khóe câu giờ giúp quân đội Ukraine có thêm thời gian để xây dựng lực lượng dưới sự hỗ trợ của NATO sau hàng loạt thất bại trước lực lượng dân quân ở Donbass.
Thỏa thuận Minsk được Bộ Tứ Normandy gồm Nga, Ukraine, Pháp và Đức thúc đẩy tại thủ đô của Belarus vào năm 2015 nhằm kết thúc cuộc xung đột đẫm máu khi nó đã kéo dài 10 tháng ở miền đông Ukraine. Theo Sputnik, thông tin trên đã được ông Poroshenko chia sẻ với những kẻ chơi khăm khét tiếng người Nga Vladimir Kunetsov, còn gọi là Vovan, và Alexei Stoyarov, còn gọi là Lessert. Những người này đã đóng giả là cựu đại sứ Mỹ tại Nga Michael Markov. Trong một cuộc trao đổi, vị lãnh đạo Ukraine được cho là đã nói rằng tôi cần các hiệp định Minsk để có ít nhất 4 năm thành lập lực lượng vũ trang, xây dựng nền kinh tế và huấn luyện quân đội với NATO để tạo ra đội quân mạnh nhất ở Đông Âu, theo tiêu chuẩn của NATO. Ông Poroshenko nói rằng Kiev không có nguồn lực để giành chiến thắng trong cuộc xung đột với Nga, chìa khóa thắng lợi nằm ở Mỹ, chứ không phải Ukraine. Đề cập đến cuộc giao tranh với Moscow, cựu lãnh đạo nhấn mạnh, Tổng thống Vladimir Putin có những nguồn lực đáng kể để đạt được chiến thắng. Những thành công của chúng ta trên mặt trận đến nay là chưa đủ. Chúng chỉ đủ để cứu Ukraine, chứ không đủ khiến Nga suy yếu, vị lãnh đạo nhấn mạnh, đồng thời thúc giục Mỹ tăng cường viện trợ vũ khí và gia tăng biện pháp trừng phạt mới lên Moscow. Theo cựu Tổng thống, Nga có số lượng pháo gấp 10 lần, số lượng đạn dược gấp 30 lần và ưu thế đáng kể trên không. Ông gọi các nước hãy làm mọi thứ trong khả năng của mình để cấp cho Kiev hệ thống phòng không, tiêm kích F-16, A-10, giúp Ukraine ít nhất là ở thế cân bằng với năng lực tấn công của Nga. Ông lưu ý thêm, hiện Ukraine không có gì để bảo vệ quân đội mình khỏi các cuộc không kích. Bên cạnh đó, ông Poroshenko ca ngợi sự hỗ trợ quân sự mà Mỹ dành cho Ukraine, nhất là pháo phản lực tầm trung HIMARS, hệ thống tác chiến điện tử vô tuyến, radar phản pháo. Vị cựu lãnh đạo cũng chỉ ra rằng các xe bọc thép chở quân Spartan do Anh chuyển giao và các phương tiện MLS từ Ý cũng là những khí tài quan trọng. Được biết, ông Poroshenko là Tổng thống Ukraine và lên nắm quyền trong một cuộc bầu cử chớp nhoáng vi hiến, bị các đảng thân Nga tẩy chay sau cuộc đảo chính Euromaidan vào tháng 2 năm 2014, lật đổ chính phủ và Tổng thống được bầu cử dân chủ của đất nước. Sau khi rời bỏ quyền lực, cựu lãnh đạo bị truy tố hàng loạt tội hình sự, bao gồm trốn thuế, lạm dụng chức vụ và tội phản quốc vì đã ký kết thỏa thuận Minsk. Giống như ông Poroshenko vào năm 2014, Tổng thống Volodymyr Zelensky lên nắm quyền vào năm 2019 sau những lời hứa với cử tri rằng ông sẽ chấm dứt xung đột ở Donbass. Đến năm 2019, ông Zelensky đã bác bỏ lời hứa này, sau khi hàng nghìn chiến binh theo chủ nghĩa dân tộc cực đoan và lực lượng chính trị, bao gồm đồng minh của ông Poroshenko biểu tình ở Kiev, đòi lật đổ Tổng thống. Vào đầu năm 2022, Hiệp định Minsk được công bố chính thức kết thúc sau khi Donbass bị tấn công. Moscow sau đó phát động chiến dịch quân sự đặc biệt mà Nga tuyên bố là để ngăn chặn đợt tấn công quy mô lớn của Ukraine vào các nước Cộng hòa tự xưng ở miền Đông. Hôm 17 tháng 11, Chủ tịch Hạ viện Nga Vyacheslav Volodin cho biết Ukraine đã 3 lần vạch trần sự kém cỏi của NATO trước thế giới. Tại sao lại như vậy? Mời quý vị tiếp tục theo dõi. TASS đưa tin ông Volodin đã viết lên Telegram nội dung rõ ràng đây là khởi đầu cho sự kết thúc của NATO. Điều thú vị nhất là Ukraine vốn được NATO nuôi dưỡng bằng nguồn vũ khí của mình, nhưng giờ đây Kiev đang đưa liên minh này xuống mồ. Ukraine đã 3 lần vạch trần sự kém cỏi của NATO trước thế giới. Nhà lập pháp đưa ra 3 ví dụ để minh chứng ý kiến của mình. Thứ nhất là vụ bắn hạ một máy bay chiến đấu của Romania trên Biển Đen bằng tên lửa. Thứ hai là vụ máy bay không người lái bay qua Romania, Hungary và Croatia trước khi phát nổ. Tất cả các nước trên đều là thành viên của NATO. Thứ ba là một tên lửa Ukraine rơi vào Ba Lan. Ông Volodin nhấn mạnh, hãy tưởng tượng điều gì có thể xảy ra nếu Tổng thống Volodymyr Zelensky nắm trong tay vũ khí hạt nhân. Hôm 18 tháng 11, TASS dẫn nguồn tin từ Đại sứ quán Nga tại Mỹ cho biết Nga không đồng ý với một số thông tin cho rằng Moscow quyết định gia hạn thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc với Ukraine do chịu sự tác động từ bên ngoài. Thông cáo báo chí của Đại sứ quán Nga nêu rõ, Moscow phản đối các thông tin cho rằng Nga đưa ra quyết định vì chịu tác động từ bên ngoài. Ngay cả khi chịu thiệt hại từ các biện pháp trừng phạt vô lý, thì Nga vẫn là nhà cung cấp nông sản hàng đầu thế giới. Phía Nga cũng lưu ý rằng các bên tham gia phải có trách nhiệm thực hiện thỏa thuận một cách nghiêm túc, trong đó bao gồm các điều khoản về dỡ bỏ rào cản thương mại đối với hoạt động xuất khẩu nông sản của Nga. Các đối tác phương Tây và Liên Hợp Quốc cần đảm bảo bình thường hóa hoạt động xuất khẩu nông sản của chúng tôi. Điều này sẽ có lợi cho tất cả các bên và cả những quốc gia có nhu cầu.
Thỏa thuận này được lập ra không vì lợi ích của riêng ai mà là cho tất cả. Thông cáo báo chí của Đại sứ quán Nga trích đoạn. Trước đó vào hôm 17 tháng 11, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc đã được gia hạn thêm 120 ngày. Bộ Ngoại giao Nga sau đó giải thích rằng thỏa thuận này được tự động gia hạn do không vấp phải sự phản đối nào từ các bên liên quan, bao gồm Nga, Ukraine, Thổ Nhĩ Kỳ và Liên Hợp Quốc. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã hoan nghênh quyết định và cho biết tổ chức sẽ cam kết dỡ bỏ mọi trở ngại liên quan đến xuất khẩu nông sản và phân bón từ Nga. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, ông Tiberio Graziani, Chủ tịch Viện Phân tích Tầm nhìn và Xu hướng Toàn cầu cho biết, Hội nghị thượng đỉnh G20 diễn ra trên đảo Bali của Indonesia cho thấy mối quan hệ giữa Nga với Trung Quốc cũng như Ấn Độ vẫn ổn định, bất chấp vô vàn thách thức trong thời gian qua. Theo TASS, ông Graziani cho biết, tuyên bố chung cuối cùng của G20 đã không mang tính lịch sử như một số người mong đợi. Tuy nhiên, hội nghị lần này cho thấy quan hệ giữa Moscow với Bắc Kinh cũng như với New Delhi cũng đã đứng vững trước áp lực quốc tế. Ông cũng gọi hội nghị thượng đỉnh vừa qua là lễ ra mắt thành công trên trường quốc tế của tân Thủ tướng Ý Giorgia Meloni. Bà đã nhận được lời mời thăm chính thức Trung Quốc. Tuy nhiên, ông cũng lưu ý các nước cần phải đánh giá năng lực của bà Meloni trong việc thực hiện các nghĩa vụ với NATO, cũng như duy trì lợi ích của chính quốc gia mình. Thưa quý vị, trong bối cảnh căng thẳng địa chính trị leo thang, an ninh hàng hải là vấn đề được các quốc gia quan tâm hàng đầu. Mới đây, Ấn Độ đã tiến hành cuộc tập trận lớn nhất trong lịch sử hải quân với hàng trăm phương tiện tham gia. Hãng tin Sputnik News cho hay, trong ngày 17 tháng 11, Ấn Độ đã tiến hành các cuộc tập trận phòng thủ hàng hải lớn nhất từ trước đến nay với sự tham gia của hơn 500 phương tiện đến từ Hải quân Ấn Độ, các cơ quan thực thi pháp luật trên biển và lực lượng bảo vệ bờ biển. Theo thông cáo báo chí của Bộ Quốc phòng Ấn Độ, cuộc diễn tập phòng vệ bờ biển diễn ra trong 2 ngày 15 và 16 tháng 11 và được thực hiện dọc theo toàn bộ 7.516 km bờ biển cũng như trong vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Ấn Độ, bao gồm vùng biển xung quanh quần đảo Andaman và Nicobar ở vịnh Bengal và Lakshadweep ở biển Ả Rập. Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết sự phối hợp giữa các cơ quan khác nhau là tín hiệu cho thấy sự tiến bộ trong lĩnh vực phòng thủ ở bờ biển của Ấn Độ. Đây là bước tiến dài trong việc tăng cường năng lực tăng phòng thủ bờ biển và đảm bảo an ninh quốc gia trong lĩnh vực hàng hải. Được biết, hoạt động tập trận phòng thủ bờ biển của Ấn Độ bắt đầu diễn ra từ năm 2018 để diễn tập các biện pháp an ninh ven biển sau khi một tổ chức cực đoan từ Pakistan đổ bộ lên bờ biển Mumbai vào năm 2008 và xả súng khiến ít nhất 165 người thiệt mạng. Theo Sputnik News, Bộ Quốc phòng Ấn Độ cho biết việc diễn tập phòng vệ bờ biển lần này là tiền đề để thực hiện hoạt động diễn tập sẵn sàng tác chiến Tropak, một cuộc diễn tập phòng thủ hàng hải khác do Hải quân Ấn Độ đóng vai trò chủ đạo và được tổ chức 2 năm một lần. Trong bối cảnh căng thẳng leo thang, hoạt động diễn tập phòng vệ bờ biển và cuộc diễn tập sẵn sàng tác chiến Tropak được xem là giải pháp ứng phó cho những thách thức an ninh hàng hải mà Ấn Độ đang phải đối mặt. Thưa quý vị, Triều Tiên liên tiếp thực hiện các vụ thử tên lửa trong thời gian vừa qua. Mới đây, vụ phóng tên lửa của Bình Nhưỡng đã khiến một tên lửa rơi xuống gần một hòn đảo của Nhật Bản. Chính phủ Nhật Bản ngay lập tức đã có phản ứng sau hành động này. Thông tin ngày 18 tháng 11 của hãng tin Reuters cho biết, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã lên án Triều Tiên sau khi một tên lửa đạn đạo do Bình Nhưỡng phóng đã rơi xuống một khu vực cách hòn đảo phía bắc Hokkaido 210 km, nhưng vẫn thuộc vùng đặc quyền kinh tế của Nhật Bản. Trả lời phỏng vấn các phóng viên khi đang tham dự hội nghị APEC, ông Kishida cho biết Nhật Bản gửi lời phản đối mạnh mẽ chống lại Triều Tiên khi quốc gia này lặp lại các hành vi khiêu khích với tần suất chưa từng thấy. Được biết, trước khi thực hiện vụ phóng tên lửa ngày 18 tháng 11, Triều Tiên đã thực hiện các vụ phóng tên lửa nhỏ hơn, kèm cảnh báo sẽ thực hiện những phản ứng quân sự quyết liệt khi Mỹ tăng cường sự hiện diện an ninh trong khu vực. Thưa quý vị, bên cạnh việc chỉ trích Triều Tiên, cơ quan chính phủ Nhật Bản cũng vừa chia sẻ những thông tin chi tiết về vụ việc trên. Theo đó, quan chức Nhật cho biết lực lượng nước này vẫn chỉ đang quan sát quỹ đạo của tên lửa do Triều Tiên phóng, chưa nhận được lệnh đánh chặn. Hãng tin TASS cho hay, trong cuộc họp báo ngày 18 tháng 11, Chánh Văn phòng Nội các Nhật Bản Hirokazu Matsuno cho biết lực lượng phòng vệ Nhật Bản chưa nhận được lệnh đánh chặn tên lửa đạn đạo liên lục địa do Triều Tiên phóng. Cơ quan chính phủ Nhật Bản ước tính tên lửa của Triều Tiên bay theo quỹ đạo dốc ở độ cao tối đa 6.000 km và di chuyển 1.000 km.
sau đó rời cách hòn đảo Oshima thuộc tỉnh Hokkaido khoảng 200 km về phía Tây. Tuy nhiên, không có vụ đánh chặn nào được thực hiện từ phía Nhật Bản, ông Masuno cho biết thêm. Theo hãng tin TASS, vụ phóng tên lửa của Triều Tiên diễn ra sau tuyên bố ngày 17 tháng 11 của Ngoại trưởng Choi Son-hui. Trong đó, Ngoại trưởng Triều Tiên nhấn mạnh rằng quốc gia này sẽ đáp trả tương xứng việc tăng cường khả năng răn đe mở rộng của Mỹ sau khi lãnh đạo các nước Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đạt được sự đồng thuận trong hội nghị thượng đỉnh ba bên tại Campuchia. Thưa quý vị, Indonesia chuẩn bị trở thành một trong những khách hàng mua sắm vũ khí lớn nhất của Pháp ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Bên lề hội nghị Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC diễn ra vào hôm 17 tháng 11, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã tranh thủ thúc đẩy thỏa thuận chuyển giao nhiều khí tài, bao gồm tiêm kích tàu ngầm cho Jakarta. Theo Sputnik News, lãnh đạo Pháp đã đề cập đến một loạt thỏa thuận mua bán vũ khí mà Paris và Jakarta đã đạt được hồi đầu năm. Vào tháng 2, hai nước đã nhất trí một thỏa thuận trị giá 8,1 tỷ đô la Mỹ. Theo đó, Jakarta sẽ mua 42 tiêm kích Rafale cùng 2 tàu ngầm lớp Skopene, các tàu ngầm diesel, điện, mua sắm vệ tinh và sản xuất đạn dược. Hồi tháng 2 khi được hỏi liệu vụ Pháp bị Úc hủy hợp đồng đóng tàu ngầm do Hiệp ước AUKUS có ảnh hưởng đến thỏa thuận với Indonesia hay không, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Pháp nói: "Tôi không nghĩ như vậy, dù theo cách này hay cách khác, chúng tôi vẫn thúc đẩy chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đồng thời quyết tâm duy trì ngành công nghiệp quốc phòng của mình." Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã ca ngợi các thỏa thuận đạt được với Pháp. "Tôi hy vọng rằng quan hệ đối tác quốc phòng không chỉ tập trung vào việc mua bán vũ khí, hai nước cũng cùng phát triển và sản xuất khí tài, chuyển giao công nghệ và đầu tư vào các ngành công nghiệp quốc phòng", ông nói. Hôm 17 tháng 11, nói về quan hệ ngoại giao với Canada, Bộ Ngoại giao Trung Quốc khẳng định Bắc Kinh ủng hộ việc trao đổi thẳng thắn. Nước này muốn xây dựng quan hệ với Canada trên cơ sở bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau, thay vì những lời cáo buộc trịnh thượng, theo Reuters đưa tin. Trong cuộc họp báo thường kỳ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Mao Ning nói, lý do tại sao quan hệ Trung Quốc-Canada trục trặc trong những năm gần đây đã được phơi bày quá rõ ràng. Bắc Kinh không có trách nhiệm trong chuyện này. Thông điệp trên được phía Trung Quốc đưa ra sau khi truyền thông đăng tải video cho thấy, tại hội nghị thượng đỉnh G20, Chủ tịch Tập Cận Bình đã chỉ trích thẳng Thủ tướng Canada Justin Trudeau về việc tiết lộ nội dung mà hai nhà lãnh đạo đã trao đổi vào hôm 15 tháng 11. Theo Reuters, đó là lần công khai thể hiện sự khó chịu hiếm hoi của nhà lãnh đạo Trung Quốc. Có lẽ nguyên nhân xuất phát từ việc ông Justin Trudeau nêu quan ngại về cáo buộc gián điệp và sự can thiệp của Bắc Kinh vào bầu cử của Canada. Đây là những nội dung mà vị Thủ tướng đã trao đổi với Chủ tịch Tập Cận Bình. Cũng theo Reuters, hôm 17 tháng 11, Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã gặp người đồng cấp Thái Lan Prayut Chan-o-cha tại Bangkok trước thềm hội nghị thượng đỉnh APEC. Trong đó, ông Trudeau đã ca ngợi vai trò của Thái Lan trong việc dẫn dắt APEC tập trung vào vấn đề biến đổi khí hậu. Trong cuộc họp song phương tại trụ sở chính phủ Thái Lan, ông Trudeau nói, "Tôi muốn ca ngợi việc Thái Lan chú trọng vấn đề biến đổi khí hậu. Đây là một nội dung quan trọng. Tôi rất vui khi có thể ở đây và trao đổi về nỗ lực xây dựng một tương lai tốt đẹp hơn, tạo ra việc làm và có những cơ hội tốt cho cả Canada và Thái Lan." Ông Trudeau cũng nhấn mạnh, Thái Lan là đối tác thương mại lớn thứ hai của Canada trong khu vực. Được biết, Thủ tướng Trudeau đã tham dự hội nghị cấp cao APEC kéo dài 2 ngày, bắt đầu từ thứ Sáu 18 tháng 11. Trong đó trọng tâm là nội dung xây dựng một nền kinh tế xanh hơn, theo mô hình kinh tế BCG, sinh học, tuần hoàn, xanh, hướng đến tăng trưởng kinh tế bền vững. Các nguồn tin của Reuters cho biết Twitter đã đóng cửa văn phòng và cắt quyền truy cập của nhân viên cho đến ngày 21 tháng 11. Diễn biến trên xảy ra sau khi hàng trăm nhân viên rời công ty do tỷ phú Elon Musk, CEO mới của Twitter, đưa ra tối hậu thư yêu cầu họ làm việc chăm chỉ hoặc bị sa thải. Một số nhân viên đã đăng dòng trạng thái trên Twitter để thông báo về việc nghỉ việc. Họ có gắn thẻ "Yêu nơi ta từng làm việc". Theo một nguồn tin của Reuters, các nhân viên an ninh đã đuổi nhân viên Twitter ra khỏi văn phòng vào tối ngày 17 tháng 11. Diễn biến trên xảy ra sau khi ông Musk gửi email cho các nhân viên Twitter yêu cầu họ cam kết làm việc nhiều giờ ở cường độ cao. Email nêu rõ, nhân viên cần nhấp vào nút có nếu muốn ở lại công ty. Những người không phản hồi sẽ được mặc định là nghỉ việc và nhận gói trợ cấp thất nghiệp. Một cuộc thăm dò trên ứng dụng nơi làm việc Bilin cho thấy hơn 40% trong số 180 người tham gia đã chọn rời đi.
1/4 cho biết họ sẽ miễn cưỡng ở lại và chỉ 7% nói rằng họ có thể nhấp vào có để ở lại vì thích thử thách. Beeline xác định nhân viên thông qua địa chỉ email công việc của họ và cho phép họ chia sẻ thông tin ẩn danh. Được biết, sau khi tiếp quản Twitter, tỷ phú Musk đã cắt giảm khoảng một nửa trong số 7.500 lực lượng lao động của Twitter, bao gồm cả quản lý cấp cao. Trong đó có cả kỹ sư chịu trách nhiệm sửa lỗi và ngăn sự cố nền tảng ngừng cung cấp dịch vụ. Những diễn biến trên khiến giới quan sát lo ngại về tính ổn định của mạng xã hội này. Bộ phận truyền thông của Twitter không phản hồi yêu cầu bình luận về thông tin trên. Hôm 18 tháng 11, truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV đưa tin nước này đã mở rộng triển khai toàn quốc loại vaccine ngừa COVID-19 dạng hít đầu tiên trên thế giới. Xi Ruzing, người đứng đầu bộ phận tiêm chủng của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh, quận Hải Điến, Bắc Kinh cho biết, vaccine ngừa COVID-19 dạng hít chủ yếu dành cho người trên 18 tuổi đã hoàn thành các mũi tiêm cơ bản cách đó 6 tháng. Được biết, vaccine này do công ty dược phẩm sinh học Casino sản xuất, đã được các cơ quan y tế Trung Quốc phê duyệt là liều vaccine phòng COVID-19 tăng cường được sử dụng khẩn cấp vào tháng 9. Theo Reuters, việc tăng cường triển khai vaccine đóng vai trò rất quan trọng đối với Trung Quốc. Đến nay, nước này vẫn kiên quyết tuân thủ chính sách Zero Covid để ngăn dịch bùng phát và gây ra làn sóng tử vong trên quy mô lớn, nhất là ở người cao tuổi. Thưa quý vị, chặng đường sáng tác của nữ nhà văn Virginia Woolf không thật dài, nhưng những tác phẩm của bà vẫn được xem là đại diện cho tiếng nói của nữ quyền tại Anh. Hơn 80 năm sau khi bà qua đời, một bức tượng của nữ văn sĩ vừa được ra mắt tại thủ đô London của Anh như một lời tri ân về những điều bà để lại cho nhân loại. Hãng tin Reuters cho hay, một bức tượng bằng kích thước người thật của nhà văn Anh Virginia Woolf đã được ra mắt trong ngày 16 tháng 11 tại London, sau một chiến dịch gây quỹ trị giá 50.000 bảng kéo dài 5 năm. Buổi lễ ra mắt có sự tham dự của nhà điêu khắc Laurie Diesen-Greenman và 3 hậu duệ của nhà văn Virginia Woolf. Tôi thật vinh dự khi được chọn làm công việc này. Tác giả là một người tuyệt vời, nên bất cứ nhà điêu khắc nữ nào cũng sẽ tự hào khi được tự tay thực hiện tác phẩm. Trong khi đó, cháu gái của nhà văn Virginia Woolf cho rằng tác phẩm nghệ thuật thể hiện rất tự nhiên về bà cố của cô. Hy vọng mọi người có thể cảm nhận được trí thông minh và tình yêu nhân loại khi ngồi cạnh bức tượng trên băng ghế ven sông. Theo Reuters, chiến dịch gây quỹ cho bức tượng của nhà văn Virginia Woolf đã được tái khởi động cách đây 2 năm, sau khi việc công bố bức tượng khỏa thân của Mary Wollstonecraft, một nhân vật tiên phong cho nữ quyền, gây ra làn sóng phẫn nộ khắp thủ đô nước Anh. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.